chính trong tuần từ ngày 15 tháng 11 đến ngày 19 tháng 11 năm 2021, SSI và VND sẽ phát hành cổ phiếu cho cổ đông hiện hữu để tăng vốn thêm 7.460 tỷ và 4.350 tỷ. Thứ trưởng Bộ Tài chính phấn đấu đưa thị trường chứng khoán Việt Nam được nâng hạng trước năm 2025. Ngân hàng Nhà nước khẳng định chính sách tiền tệ nới lỏng sẽ được thực hiện trong thời gian tới. Thủ tướng cho biết chính phủ sẽ có gói kích thích nền kinh tế quy mô đủ lớn. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần được thực hiện bởi chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số thông tin chính trong tuần vừa rồi. Vâng, và sau đây thì anh Hoàng có thể tổng kết thị trường chứng khoán tuần qua được không ạ? Vâng, trong tuần qua thì VN Index đã đi ngang trong 4 ngày đầu tuần và giảm khá là mạnh trong ngày thứ 6 cuối tuần. Đóng cửa tuần thì VN Index đã giảm 21 điểm, tương đương với mức giảm là 1,4%. Tuy nhiên thì mức độ phân hóa trên thị trường là vô cùng lớn. Có những nhóm ngành thì tăng rất mạnh và ngược lại có những nhóm ngành thì giảm sốc. Trước hết là theo chiều tăng, dòng tiền tuần qua thì tập trung mạnh vào nhóm chứng khoán, bất động sản, xây dựng và nhiều cổ phiếu vốn hóa nhỏ như là CTI, HAG và nhóm các cổ phiếu sông Đà. Trong đó điển hình nhất có lẽ là cổ phiếu CEO tăng trần 10 phiên liên tiếp dù kết quả kinh doanh đã lỗ trong 4 quý liên tiếp. Ngoài ra thì có thông tin đáng chú ý đó là SSI và VND sẽ phát hành cổ phiếu để tăng vốn điều lệ thêm gần 7.500 tỷ và khoảng 4.350 tỷ, có lẽ là vào năm 2022. Ở phía chiều giảm thì đáng chú ý nhất có lẽ đến từ nhóm cổ phiếu thép với các cổ phiếu như là Hòa Phát, Hoa Sen hay là Nam Kim. Giá cổ phiếu gần như là giảm liên tiếp trong cả 5 ngày giao dịch. Lý do đến từ việc giá thép, giá quặng sắt và giá quặng cán nóng HRC trên thế giới giảm sâu đến khoảng tầm từ 40 đến 60% tùy loại thép. Bên cạnh đó thì nhiều nhóm ngành tài nguyên như là phân bón, than, xi măng và đặc biệt là nhóm dầu khí cũng giảm điểm do các loại hàng hóa trên thế giới như là phân bón, than, dầu khí đều giảm điểm. Nhóm ngân hàng tuần qua cũng giảm khoảng tầm 1% dù đã tăng tương đối tốt trong ngày thứ 6 cuối tuần. Lý do nhóm ngân hàng giảm khá mạnh trong tuần này theo chúng tôi cũng một phần là do tuần này là tuần đáo hạn hợp đồng phái sinh nên có thể là nhóm ngân hàng đã được sử dụng để điều tiết chỉ số trong ngày đáo hạn. Thanh khoản tuần qua thì tăng nhẹ 2%, tuy nhiên thì cũng lại rất phân hóa. Nhóm ngành ngân hàng có thanh khoản lớn nhất sàn thì lại giảm 31% và hầu hết các nhóm ngành khác có thanh khoản tăng từ 8 đến 22% so với tuần trước. Nhìn chung thì tuần qua có thể chốt lại bằng một câu đó là mã nào tăng thì vẫn cứ tăng, có thể thậm chí là tăng trần liên tục, còn mã nào giảm thì vẫn cứ giảm. Tuần qua là một tuần phân hóa sâu sắc của thị trường. Dạ vâng, xin cảm ơn anh những chia sẻ vừa rồi ạ. Vậy thì tình hình mua bán của khối ngoại cũng như là diễn biến về lãi suất và tỷ giá tuần qua như thế nào ạ thưa anh? Trong tuần qua thì khối ngoại tiếp tục bán dòng với giá trị là 186 tỷ. Các mã bị bán dòng mạnh là SSI, Hòa Phát, Nam Long, VND, Gex và VPBank. Trong khi đó các mã được mua vào mạnh là quỹ ETF của VN Diamond, Vinhome, Masan, CTG và DigiWorld. Lãi suất và tỷ giá không có nhiều biến động trong tuần qua. Cụ thể là lãi suất qua đêm liên ngân hàng thì tăng nhẹ 2 điểm cơ bản lên mức là 0,63% một năm. Lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì không đổi ở mức là 0,75% một năm. Còn tỷ giá thì giảm 5 đồng về mức là 22.520 đồng và 22.750 đồng cho chiều mua và bán. Dạ vâng anh Hoàng, trong hơn một tháng qua thì đã có nhiều mã cổ phiếu vốn hóa nhỏ tăng mạnh vài lần và trong đó thì bao gồm nhiều cổ phiếu họ sông Đà và có nhiều nhà đầu tư đã so sánh con sóng lần này giống với sóng penny vào năm 2010. Vào thời điểm đó thì có rất nhiều cổ phiếu sau một cái giai đoạn tăng mạnh thì đã đột ngột giảm xuống chỉ còn 1 đến 2.000 đồng một cổ phiếu. Vậy thì anh Hoàng có nhận định gì về rủi ro này không ạ? Vâng, thì để trả lời cho cái câu hỏi này thì mình có làm một cái so sánh về các cái chỉ tiêu vĩ mô giữa năm 2010 và năm nay, năm 2021 để đánh giá xem là liệu cái rủi ro của thị trường nó đang ở đâu. Trước hết với chỉ tiêu quan trọng nhất của thị trường chứng khoán đó là tăng trưởng GDP thì mọi người có thể dễ dàng nhìn thấy ở cái biểu đồ là chúng ta đặt đỉnh tăng trưởng vào năm 2010 và sau đó thì chúng ta có 2 năm suy giảm tăng trưởng liên tiếp là năm 2011 và 2012. Tức là nếu mà chúng ta đứng ở thời điểm hiện tại là năm 2010 thì có thể nhìn về tương lai chúng ta dễ thấy chúng ta sẽ có 2 năm tăng trưởng suy giảm liên tiếp của nền kinh tế nói chung và thị trường chứng khoán nói riêng. Và việc tăng trưởng suy giảm thì thị trường chứng khoán giảm thì cũng là điều dễ hiểu thôi. Còn ở thời điểm hiện tại chúng ta nhìn vào tăng trưởng GDP 9 tháng đang chỉ ở mức 1,42% thôi và dự kiến năm nay ở mức đâu đó khoảng tầm 2,5%. Có nghĩa là năm 2021 được kỳ vọng sẽ là đáy của tăng trưởng
và tăng trưởng trong năm tới năm 2022 được kỳ vọng sẽ tốt hơn sau cái giai đoạn bình thường mới và các cái biện pháp giãn cách xã hội được dần dỡ bỏ. Quan trọng thứ hai là lãi suất. Lãi suất năm 2010 đã ở mức rất cao là khoảng tầm 11% và đang trong xu hướng tăng rất là mạnh trong 2 năm sau đó là 2011 và 2012. Nếu mọi người nhớ lại thì có thể thấy được là năm 2011 thì lãi suất thực của nền kinh tế của chúng ta phải rơi vào khoảng tầm 18%, bao gồm mức lãi suất trần là 14% theo quy định của nhà nước và mức chiết khấu ngoài là khoảng tầm 4% nữa. Còn hiện tại thì lãi suất đang ở mức là thấp nhất trong lịch sử. Lãi suất kỳ hạn 12 tháng của các ngân hàng đang rơi vào chỉ khoảng tầm từ 5,5 đến 6,2% tùy ngân hàng. Tất nhiên là trong năm sau thì lãi suất vẫn có thể tăng lên để thúc đẩy nền kinh tế, tuy nhiên thì vẫn ở mức rất là thấp trong lịch sử. Thứ ba là về tăng trưởng tín dụng vào nền kinh tế, hay chúng ta còn nói vui với nhau đó là bơm tiền ấy. Có thể nói tăng trưởng tín dụng là lý do chính dẫn đến cuộc khủng hoảng của ngành ngân hàng năm 2011 và 2012. Thì mọi người có thể dễ dàng nhìn vào đồ thị tăng trưởng tín dụng giai đoạn 2008 đến 2010 là rất lớn, khoảng tầm 30% một năm. Lý do là thế giới và cả nước chúng ta nữa, nước Việt Nam đối mặt với cuộc khủng hoảng tài chính toàn cầu năm 2007, khởi nguồn từ vụ phá sản của ngân hàng Lehman Brothers tại Mỹ. Những năm đó thì chúng ta đã mắc phải hai sai lầm. Thứ nhất là bơm tiền quá lớn và thứ hai quan trọng hơn là bơm tiền không đúng đối tượng, khiến cho lượng lớn tiền chảy vào kênh đầu tư như là chứng khoán, bất động sản và kênh sản xuất nhưng không mang lại hiệu quả, khiến cho nợ xấu giai đoạn 2011 và 2012 tăng cao và xảy ra cuộc khủng hoảng ngân hàng tại Việt Nam 2 năm đó. Chúng ta đã phải mất đến 4 đến 5 năm và đỉnh điểm là việc mua lại 3 ngân hàng với giá 0 đồng để xử lý cuộc khủng hoảng này. Còn dòng tiền năm nay thì rất là khác. Tuy dòng tiền vào chứng khoán năm nay cũng rất lớn, nhưng hầu hết lại là tiền nhàn rỗi của các nhà đầu tư cá nhân mang vào thị trường và tiền của các công ty chứng khoán họ huy động được thêm từ cổ đông để mang vào thị trường chứng khoán. Nó không phải là tiền cho vay của các ngân hàng. Điều này thể hiện rõ ở số dư huy động vốn của nền kinh tế trong 9 tháng năm 2021 chỉ tăng có 4,28%, thấp hơn rất nhiều mức tăng 4,48% trong năm ngoái. Ngoài ra thì mọi người cũng có thể dễ thấy là tăng trưởng tín dụng đã giảm liên tục từ năm 2016 trở về đây, cho thấy là áp lực lên lạm phát và nợ xấu xuất phát từ chính sách tiền tệ là không cao. Và cuối cùng là về lạm phát. Mọi người có thể dễ dàng thấy rằng lạm phát năm 2010 và 2011 là rất cao. Cụ thể 2010 là 11,2%, còn 2011 là 16,8%. Qua đó tạo ra nhiều bất ổn trong xã hội. Còn hiện lạm phát đã rất thấp. 10 tháng năm nay mới chỉ tăng có 2,67% và lạm phát cả năm nay chắc vào khoảng 3%. Sang năm 2022 thì áp lực lạm phát có lẽ sẽ lớn hơn do giá dầu tăng mạnh và tổng cầu cũng sẽ tăng lên sau khi chịu tác động mạnh bởi giãn cách xã hội và Covid-19. Tuy nhiên thì chúng tôi cho rằng lạm phát năm 2022 sẽ ở mức vào khoảng 4% là phù hợp với nền kinh tế Việt Nam. Tóm lại chúng tôi thấy nền tảng vĩ mô hiện tại so với giai đoạn năm 2010 đã khác nhau rất là nhiều. Nền tảng vĩ mô hiện tại khá là tốt với lãi suất và lạm phát thì đều ở mức thấp. Tăng trưởng tín dụng cũng ở mức thấp nên không tạo ra nhiều áp lực lên lạm phát. Và quan trọng nhất là tăng trưởng GDP thì được kỳ vọng là sẽ tăng trong tương lai chứ không phải là đã giảm trong tương lai như đã xảy ra vào năm 2010. Thị trường thì tất nhiên là có thể tăng, có thể giảm. Tuy nhiên thì cũng khó có thể xấu như năm 2011 và 2012 được. Dạ vâng anh Hoàng. Trong ngày thứ 6 vừa rồi thì thị trường chứng khoán đã giảm rất mạnh. Có lúc thì đã giảm đến 33 điểm và đóng cửa thì giảm hơn 17 điểm. Thanh khoản thì cũng lập kỷ lục mới. Vậy thì không biết là với cái lực bán mạnh như vậy thì phòng phân tích có thay đổi quan điểm gì về thị trường không ạ? Vâng, đúng là áp lực bán ở thị trường có mạnh hơn so với nhận định ban đầu của chúng tôi. Tuy nhiên thì chúng tôi cũng không có thay đổi gì với nhận định về thị trường. Chúng tôi tiếp tục cho rằng thị trường sẽ tiếp tục tăng điểm và phân hóa trong thời gian tới. Ngưỡng kỳ vọng của chúng tôi vẫn là ở vùng 1.500 điểm. Phiên giảm điểm thứ 6 vừa rồi chúng tôi cho rằng chỉ là một phiên điều chỉnh hết sức bình thường thôi, bởi vì các lý do sau. Thứ nhất là thị trường giảm điểm với thanh khoản cao kỷ lục nhưng lại không giảm xuống dưới ngưỡng hỗ trợ quan trọng ở vùng 1.440 điểm thì hoàn toàn không phải là một tín hiệu xấu. Thứ hai là thị trường đã hồi phục khá tốt cuối phiên, từ mức giảm 33 điểm xuống chỉ còn giảm khoảng 17 điểm thôi, cho thấy là dòng tiền bắt đáy trong các cái phiên giảm là khá là lớn. Thứ ba là trong lúc mà thị trường giảm điểm thì chúng ta vẫn dễ dàng thấy được có một dòng đứng ra để điều tiết thị trường, đó là dòng ngân hàng.
Và cuối cùng là nhiều cổ phiếu chúng tôi thấy vẫn còn giữ được nền tảng và chưa gãy trend, cho nên chúng ta vẫn còn có thể kỳ vọng được. Tuy nhiên thì thị trường hiện tại đã phân hóa rất là gay gắt, cho nên việc lựa chọn cổ phiếu là rất quan trọng và cũng trở nên khó khăn hơn trước. Trước hết đối với các cổ phiếu thuộc dòng đầu cơ thì đã hút tiền khá là tốt trước phiên thứ 6 vừa rồi. Ngày nào thì cũng có khoảng tầm 40 đến 50 mã tăng trần trên sàn HOSE. Đặc điểm chung của các cổ phiếu này là đã tăng quá nóng, có mã tăng gấp đôi và thậm chí rất nhiều mã tăng gấp 3-4 lần rồi. Nên mua vào lúc này sẽ rất rủi ro, đặc biệt là với nhà đầu tư còn ít kinh nghiệm và chưa tuân thủ các cái nguyên tắc cắt lỗ. Còn trong số các cái cổ phiếu cơ bản thì chúng tôi vẫn thấy được một số dòng còn đang duy trì được đà tăng tốt. Trong đó thì nhóm cổ phiếu mà chúng tôi ưa thích nhất là nhóm chứng khoán với các cổ phiếu là HCM, SSI và VND. Ngoài ra thì còn có các cái cổ phiếu thuộc nhóm bất động sản khu công nghiệp với cổ phiếu là KBC, nhóm dệt may với cổ phiếu TCM và Sợi Thế Kỷ, nhóm thực phẩm với các cổ phiếu Masan, Sabeco và QNS. Nhóm bán lẻ cũng tăng khá là tốt với các cổ phiếu là Thế Giới Di động, VRE và PNJ. Và cuối cùng là mình nghĩ rằng để thị trường có thể tăng điểm mạnh được thì cũng không thể thiếu nhóm ngành ngân hàng được. Tuy nhiên thì nhà đầu tư cũng không nên kỳ vọng quá nhiều vào nhóm ngân hàng. Nhóm ngân hàng nhìn chung là đang yếu hơn so với mặt bằng chung và chỉ tăng khi mà thị trường cần thiết. Các cổ phiếu tốt nhất trong dòng ngân hàng theo đánh giá của chúng tôi là CTG, BIDV và Sacombank. Dạ vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ 2 hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể nhận được những thông tin sớm nhất từ chúng tôi. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.